Mes sœurs, c'est un plaisir et une joie pour moi d'avoir l'opportunité ce matin de célébrer la messe pour vous. Tôi rất vui mừng sáng nay có dịp đến dâng lễ tại nhà dòng các sơ. Et je vous remercie d'avoir accepté la proposition de venir de ma part. Et je remercie aussi le Père Joseph, le recteur du Grand Séminaire, et votre chapelaine ici. Et aussi bien, je remercie le Père Paul pour être venu à célébrer cette masse avec moi. Xin cảm ơn quý bề trên đã chấp nhận lời đề nghị của tôi để tôi đến dâng lễ sáng nay. Cũng xin cảm ơn cha tuyên úy và cha giáo bên Chủng viện cùng đến đồng tế sáng nay. La parole de Dieu que nous avons écoutée nous donne avant tout un premier message. C'est le message qui vient du prophète Ézéchiel de la première lecture et qui nous dit que la miséricorde de Dieu est toujours vivante, donne toujours la vie. C'est la miséricorde de Dieu qui renouvelle le monde. Trong lời Chúa sáng nay, ở bài đọc thứ nhất, tiên tri Ezekiel đã cho chúng ta một cái sứ điệp là lời Chúa luôn luôn sống động, lòng nhân từ của Chúa luôn luôn hiện hữu. La justice de Dieu est toujours une justice juste parce que c'est toujours ouverte au pardon et à la possibilité qu'on peut changer notre vie, que le pécheur peut arriver à changer, à se convertir. Và sự công thẳng của Chúa thì luôn luôn là chính trực, bởi vì lòng nhân từ của Chúa lúc nào cũng mở hướng về sự tha thứ để con người chúng ta có thể thay đổi, ăn năn thống hối. Au contraire, la justice humaine n'est pas toujours juste parce que n'arrive pas à changer le cœur des hommes. Còn sự công chính của loài người thì không có công thẳng, bởi vì không có nhắm đến làm cho con tim con người thay đổi. Vous voyez, il n'y a pas beaucoup de gens qui sortent d'une prison et sont complètement changés. Ils restent un peu toujours comme des criminels. Và chúng ta nghiệm thấy biết bao nhiêu người ra khỏi tù mà không có tốt hơn, không có thay đổi, họ vẫn còn ở lại cái trạng thái của những tội nhân, những phạm pháp trước khi vào tù. La justice de Dieu, à travers la miséricorde, donne aux pécheurs vraiment la possibilité de changer complètement la vie. Trong khi sự công thẳng của Chúa nhờ qua lòng thương xót cho con người tội nhân có cơ hội, có dịp để thay đổi, để ăn năn thống hối. C'est pourquoi que Jésus, dans l'évangile d'aujourd'hui, dit que ce sont les prostituées et les publicaines qui arriveront à avoir la vie éternelle, à avoir le cœur changé. Chính vì thế mà Chúa Giêsu ở trong bài phúc âm hôm nay đã nhấn mạnh cái chuyện những người thu thuế và những người gái điếm vào nước trời trước những người công chính theo cái nghĩa của Pharisêu. Et ici nous avons le deuxième message de la parole de Dieu d'aujourd'hui. C'est le message qui nous dit que devant Dieu, ce n'est pas l'extériorité, la formalité qui compte, mais c'est le cœur. Sứ điệp thứ hai của lời Chúa hôm nay là nói về vấn đề trước mặt Chúa, quan trọng là chính ở trong tâm hồn, bên ngoài của chúng ta. Voilà la petite parabole du père qui a deux fils et demande au premier de faire quelque chose pour lui. Et lui dit, oui, je le fais, mais après, il ne le fait pas. Et l'autre fils qui dit, non, je ne veux pas le faire, mais après, il le fait.
nous disent que ce n'est pas l'extériorité, mais le cœur qui compte aux yeux de Dieu. Muốn chúng ta vượt. Cha nói với đứa con thứ nhất, nó thưa vâng mà nó không hai, nó không, nhưng yếu tố không phải bên ngoài là quan trọng, nhưng chính trong tâm hồn là thiết yếu. Et ce message de Jésus, ce n'est pas seulement pour les pharisiens du temps de Jésus, mais c'est pour nous aussi, parce que ce n'est pas l'appartenance à l'Église catholique, ce n'est pas l'appartenance à une congrégation religieuse comme vous qui nous sauve, mais c'est le cœur, c'est l'amour que nous avons devant Dieu, c'est faire la volonté de Dieu, comme Jésus l'a fait en devenant un homme comme nous. Chính vì thế lời nói của Chúa Giêsu không phải chỉ dành riêng cho nhóm biệt phái thời xưa, nhưng cho chúng ta cả ngày nay nữa. Cái sự kiện thuộc về giáo hội Công giáo, thuộc về một hội dòng, không phải cái sự kiện đó là cứu thoát chúng ta, nhưng chính trong tâm hồn của mình, cuộc sống trong tâm hồn của chúng ta mới là quan trọng. Et en effet, la deuxième lecture d'aujourd'hui nous dit que Jésus est l'exemple pour nous parce qu'il était aux cieux, à côté de Dieu, du Père, et il a accepté de s'humilier, de venir à être homme comme nous. Et cette descente, cette humiliation, c'est un exemple d'obéissance à la volonté du Père. Và trong bài đọc thứ hai chúng ta đã nghe thấy những lời giáo huấn nhấn mạnh đến việc Chúa Giêsu là gương mẫu cho chúng ta. Ngài đã vâng lời từ trời xuống thế, thi hành thánh ý của Thiên Chúa Cha, và dĩ nhiên chúng ta cũng được mời gọi sống theo cái gương của Ngài. Voilà, alors accueillons ces deux messages. La miséricorde de Dieu est vivante et renouvelle le monde, et c'est le cœur qui nous sauve, c'est notre amour personnel avec Dieu et pas l'extériorité qui nous sauve. Vì thế Đức Tổng mời gọi chúng ta hãy đón nhận hai cái sứ điệp mà Ngài vừa mới cắt nghĩa. Thứ nhất là công lý của Thiên Chúa qua lòng thương xót, và điều thứ hai là chúng ta được mời gọi không đặt nặng cái yếu tố bên ngoài ngoài, nhưng đặt nặng cái yếu tố trong tâm hồn, con tim của chúng ta trước mặt Chúa, cuộc sống thay đổi, cuộc sống thật tình với Thiên Chúa ở trong tâm hồn và con tim của mình. Mes sœurs, aujourd'hui c'est aussi le premier jour du mois d'octobre. Et nous savons dans la tradition catholique, le mois d'octobre c'est le mois du chapelet, de la prière du chapelet. Và chúng ta ở vào ngày đầu tiên của tháng 10, và theo truyền thống tháng 10 là tháng Mân Côi, dành để kính Đức Mẹ qua tràng hạt Mân Côi. Dans la plus fameuse, de la plus renommée chapelle du Vatican, la chapelle Sistine, il y a le jugement universel de Michelangelo. Ở trong nhà nguyện Sixtine ở Vatican có một cái cảnh rất là thời danh về ngày phán xét do họa sĩ Michelangelo đã vẽ. Et Michelangelo, dans le jugement universel, a mis aussi la personne de Marie avec une chapelet qui arrive jusqu'au terre. Et il y a quelqu'un qui s'attrape au chapelet, comme à une chaîne, qui le sauve du mal, le sauve du péché, le sauve de l'enfer. Và ở trong cái cảnh phán xét cuối cùng do Michelangelo vẽ, thì ông ta đã vẽ một cái chi tiết có Đức Mẹ nữa, và Đức Mẹ cầm một sâu chuỗi dài đụng đến quả đất nhân loại,
và cái sâu chuỗi đó được vẽ giống như một cái dây, một cái mắc xích, cái gọi để kéo những người tội lỗi, những người người yếu đuối lên với Thiên Chúa. Cette image nous dit la puissance de la prière du chapelet, qui peut sauver les âmes du purgatoire, qui peut enlever les âmes au ciel. Và cái hình ảnh này giúp chúng ta hiểu rằng tràng hạt mân côi thật là có sức lực uy hùng, có thể cứu các linh hồn ở lửa luyện tội về với Thiên Chúa, sống cuộc sống vĩnh cửu. Alors prions chaque jour dans ce mois d'octobre le chapelet, mais avec plus de ferveur, et avec plus de foi et d'amour pour Dieu et pour la Vierge Marie. Vậy thì trong tháng 10 thì chúng ta được mời gọi hãy đọc tràng Chúa Mân Côi thật sốt sắng, với nhiều tâm tình hơn nữa, với nhiều niềm vui hơn nữa, vì đây thật sự là phương tiện để giúp chúng ta đến với Chúa, đến với Đức Mẹ trong niềm vui, trong niềm kính mến.